và em đi được hết người chỉ giai điệu cùng em quay cuồng trong mơ hồ loài người như cuốn đi trong mê sen xì. Bà Trùm Wongnai xin chào mọi người nha, và xin mời mọi người ngày hôm nay thăm ghe của bà Trùm và địa bàn của bà Trùm Wongnai. Dạ Wongnai. Vừa mới là đặc sản nhà Wongnai quý vị ơi. Đấy.